Hãy cho Epic Law Studios một đăng ký để ngọn đèn tri thức này mãi sáng. Có một vị thần đã chứng kiến vô vàn vũ trụ sinh diệt, mà bản thân Ngài lại chính là một phần của quy luật tối thượng đó. Ngài không cần phô trương uy lực qua những cuộc chiến, bởi sự tồn tại của Ngài đã là biểu hiện cao nhất của đạo, một nguyên lý vĩnh hằng, vô biên. Ngài là người thầy của vạn pháp, bậc tổ khai sinh thuật luyện đan huyền bí, và là đấng nắm giữ bí mật tột cùng của sự trường sinh bất tử. Chào mừng các bạn đã quay trở lại với Epic Law, nơi chúng ta cùng khám phá những huyền thoại vĩ đại nhất. Hôm nay, chúng ta sẽ bước vào thế giới huyền ảo của đạo giáo để vén màn bí ẩn về vị tôn giả tối cao ấy, Thái Thượng Lão Quân hiện thân của đạo và là ngọn nguồn mọi tri thức vĩnh cửu, với tầm vóc vượt thoát mọi giới hạn không gian và thời gian. Để thấu triệt tầm vóc Thái Thượng Lão Quân, chúng ta phải vượt khỏi hình dung về một vị tiên ông râu bạc, thoát tục nơi cung điện ngự. Ngài không đơn thuần là một vị thần tối cao, mà chính là hiện thân sống động của đạo nguyên lý vũ trụ tối thượng, vô hình, vô tướng, đã thành hình từ thuở Hồng Mông, trước cả khi vũ trụ này được định hình. Đó là chân lý. Trong hệ thống thần linh đạo giáo Uyên Thâm, Thái Thượng Lão Quân được tôn vinh là Đạo Đức Thiên Tôn, một trong tam thanh tôn giả vĩ đại. Ba đấng tối cao này đại diện cho ba giai đoạn căn nguyên của đạo: Nguyên Thủy Thiên Tôn khai mở thiên địa, kiến tạo vạn vật từ cõi hư vô nguyên sơ; Linh Bảo Thiên Tôn truyền thụ chân kinh, giáo hóa chúng sinh, làm cầu nối giữa cõi tiên và phàm trần. Còn Đạo Đức Thiên Tôn, vị mà chúng ta đang cùng khám phá, chính là hiện thân của đạo, của sự thật vĩnh hằng, của trí tuệ vô biên, điều hòa và duy trì trật tự muôn loài. Sự hiện hữu của Ngài vượt ngoài mọi giới hạn của không gian và thời gian hữu hạn. Ngài là cội nguồn nguyên thủy, từ đó sinh ra hư vô tĩnh lặng, thái cực phân định thanh trọc, rồi hóa thành lưỡng nghi âm dương tương hỗ, và cuối cùng là vạn vật trong vũ trụ bao la. Quyền năng của Thái Thượng Lão Quân không hiển lộ qua sự phô trương, mà qua sự thấu triệt và hòa hợp tuyệt đối với quy luật vận hành của đạo. Cùng với tam thanh, Ngài kiến tạo và duy trì trật tự vũ trụ từ vô thủy vô chung. Quyền năng và trí tuệ thâm sâu của Thái Thượng Lão Quân không chỉ hiển lộ nơi cõi trời cao thẳm hay trong lò luyện đan thần bí. Vị Đạo Đức Thiên Tôn tối thượng này, với lòng từ bi vô hạn cùng sứ mệnh dẫn dắt chúng sinh, đã vô số lần giáng trần, hóa thân vào nhân gian, mang theo ánh sáng trí tuệ đến thế giới phàm tục. Trong số những hóa thân vĩ đại ấy, không thể không kể đến Lão Tử, bậc hiền triết lừng danh của Trung Hoa cổ đại, người đã đặt nền móng cho đạo giáo trường tồn. Truyền thuyết kể rằng, Lão Tử đã nằm trong thai mẹ tới 99 năm, hấp thụ tinh hoa nhật nguyệt, gom góp trí tuệ của cả một kỷ nguyên dài đằng đẵng. Khi Ngài giáng sinh, mái tóc đã bạc trắng như sương tuyết, ánh mắt mang theo sự thấu hiểu vũ trụ và vạn vật. Ngài sống một cuộc đời ẩn dật, thanh đạm, tránh xa danh lợi trần tục, dùng lời lẽ uyên thâm để giảng giải về đạo, con đường tối thượng dẫn tới hòa hợp và giác ngộ. Cuộc đời ấy, tựa như một dòng suối chảy lặng lẽ nhưng mang theo sức mạnh mài mòn đá tảng, đã khai mở tâm trí cho bao thế hệ. Và rồi, trước khi biến mất vào hư không tại cửa ải Hàm Cốc Quan, Lão Tử đã để lại một di sản vĩ đại, cuốn Đạo Đức Kinh. Tuyệt tác triết học này, chỉ vỏn vẹn 5.000 chữ, lại hàm chứa toàn bộ tinh túy của vũ trụ. Đây là ánh sáng vĩnh hằng soi rọi chân lý sâu xa về vô vi, một trạng thái hành động mà không cưỡng cầu, thuận theo dòng chảy tự nhiên của đạo, về sự cân bằng tinh tế của âm dương, hai thế lực đối lập mà tương hỗ, kiến tạo nên mọi hình thái và quy luật của thế giới. Từng câu chữ trong kinh điển ấy không chỉ là kim chỉ nam cho lối sống thanh tao, mà còn là biểu hiện rực rỡ nhất của trí tuệ vô tận, uyên bác của Thái Thượng Lão Quân, đã được chắt lọc và truyền tải một cách giản dị, sâu sắc nhất cho nhân loại. Nếu có một từ ngữ để khắc họa trọn vẹn di sản vĩ đại của Thái Thượng Lão Quân, ắt hẳn đó phải là trường sinh bất tử. Ngài không chỉ là một bậc thầy uyên bác thấu đạt vạn pháp, mà chính là vị tổ khai sinh ra thuật luyện đan, một môn khoa học huyền bí, ẩn chứa tinh hoa của đất trời, một nghệ thuật thâm sâu nhằm kiến tạo con đường đạt tới cảnh giới siêu việt của sự sống, vượt thoát khỏi vòng luân hồi sinh diệt mà thế gian vẫn gọi là cái chết. Trong triết lý thâm sâu của đạo giáo, luyện đan không bao giờ là việc điều chế những viên thuốc trường sinh đơn thuần. Đây chính là một hành trình tu luyện gian khổ và đầy thử thách, đòi hỏi sự tôi luyện đồng bộ cả về thể chất lẫn tinh thần, từng bước một thăng hoa bản ngã. Từ ngoại đan, với việc tinh chế khoáng vật, thảo dược quý hiếm, cùng các vật chất phàm trần khác thành linh dược, cho đến nội đan, là quá trình rèn luyện tinh, khí, thần ngay trong chính bản thân để hợp nhất với đạo. Và ở trung tâm của mọi quá trình luyện đan huyền thoại, sừng sững uy nghi là bát quái lò luyện đan của Thái Thượng Lão Quân, một pháp bảo tối thượng, được mệnh danh là lò nung của vũ trụ. Nó không chỉ có khả năng hóa giải vật chất tầm thường mà còn tôi luyện, thăng hoa cả linh hồn, dẫn lối chúng sinh chạm đến chân lý vĩnh hằng. Mỗi viên đan dược Ngài khổ công tạo thành không đơn thuần là một phương thuốc nhiệm màu.
Đó là kết tinh của trí tuệ đạo giáo vô biên, là sự hòa quyện của năng lượng thiên địa, ẩn chứa trong mình những bí mật thâm sâu nhất của sự sống vĩnh cửu, mở ra cánh cửa dẫn đến bất tử cho những ai có đủ duyên và trí tu luyện kiên cường. Quyền năng của Thái Thượng Lão Quân không thể hiện qua những trận chiến long trời lở đất, chấn động càn khôn. Uy lực của Ngài hiển lộ qua khả năng điều hòa ngũ hành, vận chuyển âm dương, thấu triệt vạn vật, và là bậc thầy của mọi phép biến hóa huyền ảo, từ thuật luyện kim tiên đạo, phép định thân, phép ẩn mình đến việc chế tạo vô số pháp bảo linh thiêng. Nhưng trong vô vàn quyền năng thâm sâu ấy, đỉnh cao nhất phải kể đến bát quái lò luyện đan. Đây không đơn thuần là một chiếc lò nung, mà là một pháp bảo tối thượng, phản chiếu chính nguyên lý vũ trụ, nơi chứa đựng cả âm dương, ngũ hành. Trong thâm sâu của chiếc lò, ngọn lửa tam muội chân hỏa thần kỳ không chỉ hóa giải vật chất phàm tục thành tiên dược, mà còn thăng hoa phàm nhân thành bậc tiên, tinh luyện cả linh hồn. Chiếc lò này chính là biểu tượng hùng hồn cho khả năng kiến tạo và tinh luyện vô biên của đạo. Câu chuyện nổi tiếng nhất về bát quái lò luyện đan gắn liền với Tề Thiên Đại Thánh Tôn Ngộ Không. Sau khi đại náo thiên cung, gây kinh động tam giới, yêu hầu ngang tàng bị bắt giữ. Tôn Ngộ Không được đưa vào lò luyện đan của Thái Thượng Lão Quân, với hy vọng ngọn lửa tam muội sẽ thiêu hủy yêu hầu. 7749 ngày đêm trong lò lửa. Thế nhưng, khi ánh cửa lò mở ra, điều kinh ngạc đã xảy đến. Ngộ Không không những không tan thành tro bụi, mà còn cường đại hơn bội phần. Chú khỉ đá đã luyện thành hỏa nhãn kim tinh, đôi mắt vàng lửa nhìn thấu mọi yêu ma, và thân thể kim cương bất hoại, vĩnh viễn không thể hủy diệt. Sự kiện chấn động ấy không chỉ minh chứng quyền năng siêu việt của Tề Thiên Đại Thánh. Nó còn ẩn chứa ngụ ý sâu xa, cái gọi là thất bại của Ngài đôi khi lại là một phần sắp đặt tối cao, một hành trình tôi luyện ý chí cho kẻ xứng đáng. Vị đạo đức thiên tôn uyên bác này, đứng trên vạn vật, sở hữu trí tuệ và quyền năng tối thượng, thậm chí vượt trên cả Ngọc Hoàng hay Phật Tổ Như Lai, nhưng không cần phô trương hay trực tiếp thể hiện trong tranh đấu. Quyền năng của Ngài là sự hiện diện bất biến, thấu triệt vận động vũ trụ. Bí mật trường sinh bất tử của Thái Thượng Lão Quân không chỉ nằm trong những viên đan dược thần kỳ. Nó ẩn sâu trong một chân lý vĩ đại hơn, đó là sự thăng hoa của cả thể xác lẫn linh hồn, đạt đến cảnh giới hòa nhập vào chính đạo vô cùng. Với người phàm, đan dược của Ngài có thể ban tặng niên thiếu vĩnh viễn, sức mạnh vượt tầm nhân thế, hay khả năng biến hóa khôn lường như bay lượn, tàng hình. Song, những quyền năng hiển lộ ấy chỉ là biểu hiện ban sơ, là lớp vỏ bọc bên ngoài của một sự trường tồn tối thượng. Bởi lẽ, trong đạo giáo, chân lý của sự trường sinh không chỉ là kéo dài tuổi thọ hữu hạn. Nó là một hành trình tu dưỡng thân tâm miệt mài, là quá trình tinh luyện bản ngã để đạt tới sự siêu thoát khỏi mọi ràng buộc của sinh lão bệnh tử, để linh hồn được bất diệt, hòa quang đồng trần với đạo. Và đây chính là sự khác biệt vi diệu giữa một vị tiên, người đã trải qua khổ luyện để đạt được thân thể bất hoại, và một vị thần, người có thể đã sinh ra với quyền năng tối cao. Thái Thượng Lão Quân, với vai trò là đạo đức thiên tôn, đã vượt xa cả hai khái niệm ấy. Ngài không chỉ ban tặng trường sinh, mà chính Ngài là cội nguồn vô tận của sự sống và cái chết, là bản thể vĩnh hằng của đạo. Tầm vóc của Thái Thượng Lão Quân vượt xa khỏi những ngọn lửa thần bí nơi bát quái lò luyện đan. Ngài là đấng kiến tạo vĩ đại, trụ cột của vũ trụ, người đã góp phần thiết lập nên trật tự của cửu thiên hạo hãn, giữ gìn sự hài hòa vi diệu giữa âm và dương. Ngài không chỉ là bậc thầy của thuật luyện kim, mà còn là nguồn mạch tri thức vô tận, soi đường chỉ lối cho vô vàn tiên nhân trên hành trình lĩnh ngộ đạo pháp. Trong dòng chảy bất tận của thời gian, Thái Thượng Lão Quân đã vô số lần giáng thế phàm trần, ẩn mình dưới muôn vàn hóa thân. Ngài lặng lẽ dẫn dắt những tâm hồn hữu duyên, ban truyền chân kinh vi diệu, khơi mở tuệ nhãn cho chúng sinh, mà không hề phô diễn thần thông hay quyền lực. Sự hiện hữu của Ngài là nền tảng kiên cố, định hình toàn bộ cơ cấu của đạo giáo, từ cõi thiên đình cho đến thế giới nhân gian. Dù Ngài hiếm khi trực tiếp nhúng tay vào những tranh đoạt quyền lực nơi cõi tiên phàm, nhưng mỗi lời phán, mỗi hành động của Ngài, dù thâm viễn hay đơn sơ, đều mang theo sức nặng vô biên của đạo, tác động sâu sắc đến vận mệnh của vạn vật và chi phối dòng chảy của thời cuộc. Ngài là người chỉ dẫn thầm lặng, quyền năng không cần phô trương, song ảnh hưởng lại lan tỏa khắp muôn trùng không gian và thời gian. Di sản của Thái Thượng Lão Quân không chỉ nằm trong những câu chuyện thần thoại huyền ảo vang vọng khắp cõi trời đất. Ngài đã in dấu sâu đậm vào tâm hồn và văn hóa của hàng triệu người dân Á Đông qua bao thế kỷ, trở thành một trong những biểu tượng quyền năng và trí tuệ bất diệt. Hình ảnh vị tiên ông trầm mặc, râu bạc, tay cầm phất trần hoặc cưỡi trâu xanh luôn hiện hữu trong tín ngưỡng, văn học và nghệ thuật, khẳng định vị thế một đấng tối cao, tổ sư của minh triết và đạo pháp. Triết lý của Ngài về vô vi, thuận theo tự nhiên và sự cân bằng tinh tế của âm dương,
ngũ hành đã thấm nhuần vào mọi mặt đời sống, từ y học cổ truyền, võ thuật cho đến mỹ học. Ngay cả trong thời hiện đại, khi nhân loại không ngừng tìm kiếm sự cân bằng giữa phát triển vật chất và giá trị tinh thần, những lời dạy của Thái Thượng Lão Quân vẫn vang vọng như một tiếng chuông thức tỉnh. Di sản của Ngài là một kho tàng tri thức vô tận, soi rọi lối đi cho những ai khao khát tìm kiếm chân lý, nhắc nhở về con đường đạt tới sự hòa hợp tối thượng với đạo. Từ bản nguyên của đạo, hiển hóa thành Lão Tử, cho đến tổ sư luyện đan vĩ đại, Thái Thượng Lão Quân hiện hữu như một trụ cột vĩnh hằng của vũ trụ đạo giáo. Ngài là sự tĩnh định giữa cuồng phong vũ trụ, là minh triết ẩn tàng sau dáng hình phàm tục, người thủ giữ diệu pháp trường sinh, không chỉ cho thể xác hữu hạn mà còn cho linh hồn bất diệt. Di sản Ngài để lại không chỉ là những đan dược thần diệu, mà còn là một hệ thống triết lý thâm ảo, một chân lộ hòa hợp với đạo, khám phá bản thể vạn vật và thấu triệt tự thân. Thái Thượng Lão Quân, quả thực, không chỉ là một huyền thoại, Ngài là minh chứng sừng sững, hiển hiện cho sự vĩ đại vô biên của minh triết và quyền năng chí tôn. Nếu các bạn đã bị cuốn hút bởi câu chuyện về vị đạo tổ Uyên Thâm này, đừng ngần ngại nhấn nút đăng ký, để lại bình luận chia sẻ suy nghĩ của mình và lan tỏa những thiên sử thi này đến cộng đồng. Hẹn gặp lại các bạn trong những tập tiếp theo, nơi huyền thoại vĩnh cửu thăng hoa. Nếu cảm thấy hay, hãy cho Epic Lore một like, share và subscribe nhé. Hẹn gặp các bạn ở video tiếp theo.